5 dấu hiệu máy phay CNC cần bảo dưỡng khẩn cấp. 1. Sản phẩm không đạt chất lượng, tốc độ gia công giảm rõ rệt. 2. Máy phát ra âm thanh lạ hoặc rung mạnh khi hoạt động. 3. Bảng điều khiển hiển thị mã lỗi hoặc thông báo cảnh báo. 4. Khó đạt kích thước và độ hoàn thiện yêu cầu. 5. Trục máy bị kẹt hoặc di chuyển không trơn tru. Nếu máy CNC của bạn có những dấu hiệu trên, bạn cần phải thực hiện bảo dưỡng ngay để tránh hư hỏng và ảnh hưởng đến sản phẩm. Theo dõi CNC Dana để khám phá những thông tin hữu ích.